Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến nhà Sakina, mấy mẹ con cô đã thức dậy từ rất sớm. Sakina đã bắt đầu một ngày mới với hàng loạt công việc quen thuộc. Cô ngồi bên một chiếc mâm lớn, cẩn thận nhặt từng viên sạn lẫn trong gạo. Đó là một công việc mất nhiều thời gian, nhưng Sakina không thể làm qua loa. Chỉ cần bỏ sót, bọn trẻ có thể cắn phải trong lúc ăn. Hakan ngồi gần đó, liên tục đưa tay về phía những hạt gạo. Thấy vậy, Sakina lập tức nhắc: Hakan, đừng chạm vào con. Rồi cô nhìn nhiếp ảnh gia, bất lực nói: Hakan cứ thích ăn gạo sống. Trong khi đó, Zoya đang trèo lên một vị trí khá cao. Sakina nhìn con gái rồi vội gọi: Zoya, xuống đây nào, con yêu. Nguy hiểm lắm. Đối với trẻ nhỏ, đó có thể chỉ là một trò chơi. Nhưng với một người mẹ, chỉ một bước trượt chân cũng đủ khiến cô sợ hãi. Ở một góc khác, Asam bắt đầu nhõng nhẽo. Cậu bé đang đòi uống sữa chua loãng. Sakina quay sang con, vừa tiếp tục nhặt gạo vừa dỗ dành: Zoya, lát nữa mẹ sẽ chải tóc cho con. Sau đó, cô lấy những hạt đã chuẩn bị sẵn ra rồi nói: Tôi muốn nghiền những hạt này. Sakina gọi: Zoya, mang chiếc nồi lại đây cho mẹ. Zoya nhanh chóng làm theo. Khi con gái mang nồi đến, Sakina mỉm cười nói: Hôn mẹ một cái nào. Cuộc sống có thể khiến cô phải liên tục làm việc. Nhưng mỗi cái ôm, mỗi nụ hôn của các con vẫn luôn là nguồn động viên lớn nhất đối với Sakina. Cô hỏi: Zoya, con có ăn sữa chua không? Zoya ngoan ngoãn trả lời: Có ạ. Sakina giải thích: Tôi đang chuẩn bị sữa chua và nước hạt sồi cho con trai. Nhiếp ảnh gia hỏi: Trong nhà vẫn còn sữa chua chứ? Sakina đáp: Vẫn còn. Sau đó, cô quay sang Asam: Asam, con đi chơi với đồ chơi của mình đi. Cô muốn cậu bé tạm ngồi yên để mình có thể tập trung chuẩn bị món ăn. Sakina mang củi ra ngoài sân rồi nói: Tôi phải nhóm lửa để nấu những hạt sồi này. Sau đó, tôi sẽ trộn chúng với sữa chua để ăn. Đây là một món ăn truyền thống, được làm từ những nguyên liệu có sẵn trong tự nhiên. Nhưng để có thể sử dụng được phần nhân của quả sồi, người ta phải trải qua rất nhiều công đoạn. Trong lúc nhóm lửa, Sakina bất ngờ nhắc đến một chuyện buồn vừa xảy ra trong làng. Cô trầm giọng nói: Khi một người thân yêu qua đời, chúng ta sẽ rất đau lòng và khóc thương cho họ. Có những người vì quá đau buồn mà còn tự đánh vào người mình. Ở nơi Sakina sinh sống, tang lễ không chỉ là lúc tiễn biệt một người đã mất. Đó còn là khoảnh khắc nỗi đau của cả gia đình được bộc lộ ra bên ngoài. Có người khóc đến kiệt sức. Có người không thể chấp nhận sự mất mát. Và cũng có người vì quá đau lòng mà tự làm tổn thương chính mình. Sakina hiểu cảm giác ấy. Cuộc sống quanh cô vốn đã có quá nhiều chia ly. Có những người ra đi khi tuổi còn trẻ. Có những gia đình chỉ sau một biến cố đã mất đi chỗ dựa quan trọng nhất. Nhưng đúng lúc đó, một trong những đứa trẻ lại bắt đầu kêu đói. Sakina vội nói: Con yêu của mẹ đói rồi. Mang lại đây để con ăn trước nhé. Sau khi nhóm lửa, Sakina lại nhớ đến khu vườn. Tôi phải tưới nước cho những cây làm chổi rồi. Trong khoảng sân nhà cô, có một số loại cây được trồng để sau này sử dụng làm chổi. Thời tiết nóng khiến đất khô rất nhanh. Nếu không được tưới thường xuyên, những cây nhỏ có thể héo chỉ sau một ngày. Một lúc sau, phần nước hạt sồi đã được nướng. Sakina giải thích: Nước hạt sồi này có thể giúp giảm đau bụng và tiêu chảy. Uống vào, dạ dày sẽ dễ chịu hơn. Sau đó, cô thành thật nói: Tôi cũng không biết quá rõ về cách làm loại nước này. Sakina chỉ biết những điều mình từng được người lớn trong gia đình truyền lại. Cô tiếp tục giải thích: Trước tiên, người ta hái quả sồi từ trên cây. Sau đó bóc lớp vỏ bên ngoài và lấy phần nhân bên trong. Quá trình chuẩn bị có thể mất vài tuần. Khi phần nhân đã khô hoàn toàn, người ta nghiền thành bột rồi đem nấu chín. Sau đó, họ còn dùng phần bột ấy làm thành một loại bánh mì mà tiếng địa phương gọi là clock. Để tạo ra được món ăn ấy, người ta phải rất kiên nhẫn.
quả sồi vừa hái về không thể lập tức đem nấu. Phần vỏ phải được tách ra. Nhân bên trong cần được xử lý, phơi khô rồi nghiền nhỏ. Chỉ sau nhiều tuần, nguyên liệu mới có thể sử dụng để nấu nước hoặc làm bánh. Đó là một món ăn giản dị nhưng chứa đựng kinh nghiệm sống được truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác. Với những gia đình sống gần núi rừng, quả sồi từng là nguồn thực phẩm quan trọng trong những giai đoạn khó khăn. Sakina lại nói về người vừa qua đời. Người mất là một cụ bà. Chồng của bà ấy cũng đã qua đời cách đây 2 năm. Sakina không quen biết quá sâu với người đã mất, nhưng tin buồn vẫn khiến cô suy nghĩ rất nhiều. Cô chỉ mong những người xung quanh có thể bình an sống đến tuổi già. Bởi cuộc đời vốn đã quá nhiều khó khăn. Nhưng dù mang trong lòng những suy nghĩ nặng nề, Sakina vẫn phải tiếp tục chăm sóc các con. Cô gọi, con gái, đi lấy một chiếc đĩa nào. Thấy một đứa trẻ đang bốc thức ăn bằng tay, Sakina nhắc, con gái, đừng ăn bằng tay. Đi lấy thìa và đừng làm bẩn quần áo nhé. Cô vừa chuẩn bị thức ăn, vừa phải dạy các con những thói quen nhỏ nhất. Nhìn căn phòng bị bọn trẻ làm bừa bộn, Sakina lại nói, đứng dậy dọn dẹp nhà cửa đi. Sao con lại làm căn nhà bừa bộn đến thế này? Nhưng chỉ một lát sau, giọng cô lại trở nên dịu dàng. Con đang uống sữa chua loãng à? Được rồi. Rồi cô nhìn một đứa trẻ đang buồn ngủ. Con yêu, quay lại ngủ tiếp đi con. Trong căn nhà nhỏ, tiếng gọi của Sakina vang lên liên tục. Asam, lại đây ăn dưa chuột nào. Asam, con đến nằm ngủ cạnh Hakan đi. Zoya, nước đây. Con gái, lại đây uống nước nào. Sau đó, cô gọi các con ra sân. Lại đây tưới nước cho những cây ớt. Những cây ớt vẫn đang phát triển tốt trong vườn. Đây là một trong số ít loại cây chịu được thời tiết khắc nghiệt và nguồn nước hạn chế. Sakina muốn các con học cách giúp mẹ chăm sóc khu vườn. Chỉ một ít nước mỗi ngày cũng có thể giúp những cây nhỏ tiếp tục sống. Đúng lúc ấy, nhiếp ảnh gia nhận ra các thiết bị trong nhà đã ngừng hoạt động. Anh nói, hình như mất điện rồi. Sakina đáp, đúng vậy, điện đã mất từ khoảng 10 phút trước. Việc mất điện ở khu vực này không còn là điều xa lạ. Tuy nhiên, Sakina vẫn bình thản tiếp tục công việc. Cô đã quen với việc phải tìm cách thích nghi khi mọi thứ không diễn ra như mong muốn. Nhưng ngay sau đó, nhiếp ảnh gia lại báo cho cô một chuyện nghiêm trọng hơn. Anh nói, Karim vừa nhắn tin cho tôi. Anh ấy yêu cầu đưa bọn trẻ trở về. Nghe đến tên Karim, nét mặt Sakina lập tức thay đổi. Cô đáp, đừng mơ nữa. Asam phải được ở bên cạnh tôi. Karim chẳng chăm sóc gì cho Asam cả. Thằng bé ốm đi thấy rõ. Rồi Sakina hỏi, Karim đã nói gì? Nhiếp ảnh gia đọc lại tin nhắn. Anh ấy nói rằng nếu hôm nay cô không đưa Zoya và Asam đến, ngày mai anh ấy sẽ dẫn cảnh sát tới. Căn nhà bỗng im lặng. Lời đe dọa liên quan đến cảnh sát khiến Sakina không thể xem nhẹ. Sau một lúc im lặng, cô nói, nếu tôi không đưa bọn trẻ đến nhà Karim, ngày mai anh ta có thể thật sự dẫn cảnh sát tới. Karim chắc sẽ không nói đùa đâu. Sakina quay sang nhiếp ảnh gia. Anh cũng biết chúng ta không muốn gặp thêm rắc rối. Giọng cô bắt đầu nghẹn lại. Dù tôi không nỡ để Asam cho Karim chăm sóc, nhưng anh vẫn nên đưa Zoya trở về nhà Karim giúp tôi. Sakina không muốn mất bất kỳ đứa con nào. Nhưng cô đang bị đặt vào một tình thế vô cùng khó khăn.
Nếu giữ tất cả các con ở lại, Karim có thể gọi cảnh sát. Nếu đưa chúng đi, cô lại không thể yên tâm về cách bọn trẻ sẽ được chăm sóc. Sakina nói tiếp. Karim hoàn toàn không quan tâm đến Asam. Thằng bé mới chỉ 2 tuổi. Mỗi ngày đều cần được ăn uống đầy đủ. Cô nhìn Asam, gương mặt đầy lo lắng. Tôi chắc chắn rằng nếu Asam đến sống ở đó, thằng bé sẽ không được chăm sóc tử tế. Trong thời gian ở nhà Karim, Asam đã gầy đi rõ rệt. Sakina nói, Asam thường xuyên bị Rachel bắt nạt. Nhưng không có người lớn nào can ngăn hoặc dạy bảo bọn trẻ. Trẻ nhỏ đôi khi tranh giành đồ chơi, thức ăn hoặc sự chú ý của người lớn. Nếu không có người hướng dẫn, những xung đột nhỏ có thể khiến một đứa trẻ yếu hơn bị tổn thương. Asam còn quá bé để tự bảo vệ mình. Đó là lý do Sakina nhất quyết muốn giữ con trai ở bên cạnh. Cô có thể chấp nhận để Zoya tạm thời trở về với cha. Nhưng đối với Asam, Sakina không thể yên tâm. Sau cuộc trò chuyện nặng nề ấy, cô bước ra ngoài kiểm tra đàn gà. Sakina nói, đàn gà đã ăn khá nhiều cỏ khô rồi. Số còn lại để ngày mai cho chúng ăn. Sau đó, Sakina nhìn ra khoảng sân rồi nói, tôi chỉ mong mọi người có thể bình yên sống đến tuổi già, đừng phải rời đi khi còn quá trẻ. Cuộc đời vốn đã quá khó khăn rồi. Có lẽ cái chết của cụ bà và chuyện Karim đe dọa đưa cảnh sát đến khiến Sakina suy nghĩ nhiều hơn về sự mong manh của cuộc sống. Con người có thể dành cả đời để tranh giành, giận dữ và làm tổn thương nhau. Nhưng cuối cùng, điều ai cũng mong muốn chỉ là được sống bình yên bên gia đình. Đúng lúc ấy, Zoya bước đến gần mẹ. Cô bé đã nghe được câu chuyện về việc phải trở về nhà Karim. Zoya nói, mẹ ơi, con không đi đâu. Câu nói ngắn ngủi khiến Sakina đau lòng. Nhưng Sakina buộc phải giải thích. Zoya, nếu con không đi, Karim sẽ dẫn cảnh sát tới. Zoya vẫn không muốn chấp nhận. Trong suy nghĩ của một đứa trẻ, cô bé không hiểu tại sao mình không thể tự lựa chọn ở bên người mẹ mà mình yêu thương. Một lúc sau, Sakina gọi, Zoya, mau lại đây giúp mẹ. Lưng mẹ đau quá. Sakina cố giữ giọng bình tĩnh. Hôm nay con cứ đi đi. Nếu bố cho phép con quay lại, con hãy trở về bên mẹ. Cô dặn Zoya, con hãy nói với bố rằng Asam cần có người chăm sóc. Rồi giọng Sakina nghẹn lại. Mẹ thật sự không thể rời xa con. Cô nhìn con gái, đôi mắt đỏ lên. Con gái, mẹ không muốn con phải rời xa mẹ. Nhưng mẹ buộc phải làm như vậy. Sakina không muốn Zoya nghĩ rằng mẹ đang đuổi mình đi. Cô muốn con hiểu rằng đây không phải là lựa chọn của mẹ. Sakina tiếp tục nói, nếu hôm nay con không đi, ngày mai Karim sẽ dẫn cảnh sát đến. Rồi cô cố gắng chuyển sự chú ý của con sang Rachel. Con gái, chuẩn bị quần áo đi. Con phải đến chăm sóc Rachel. Có lẽ Sakina muốn Zoya cảm thấy mình đang thực hiện một nhiệm vụ quan trọng. Nếu nói như vậy, Zoya có thể bớt sợ hãi hơn khi phải rời mẹ. Sakina nhắc lại, con gái, chuẩn bị quần áo đi. Rachel đang ở nhà một mình. Con phải đến chơi cùng em ấy. Zoya nói, để con lấy quần áo của con. Nhưng Sakina nhanh chóng ngăn lại. Không, con yêu. Con cất quần áo vào đi. Để mẹ lấy cho con. Trong khi chuẩn bị, Sakina cố gắng không khóc trước mặt bọn trẻ. Cô hiểu nếu mình suy sụp, Zoya sẽ càng không muốn rời đi. Nhưng từng chiếc áo được gấp lại cũng giống như một lời nhắc rằng con gái sắp phải rời khỏi vòng tay mẹ. Nhiếp ảnh gia chuẩn bị đưa cô bé về nhà Karim. Trước khi Zoya bước ra khỏi cửa, Sakina gọi con lại. Cô nói, con gái, để mẹ hôn con một cái rồi hãy đi nhé. Sakina ôm Zoya thật chặt. Cô hôn lên gương mặt con gái, như muốn giữ lại khoảnh khắc ấy lâu hơn một chút. Rồi Sakina cố gắng mỉm cười. Chúc con đi đường bình an. Zoya rời khỏi căn nhà. Sakina đứng lại phía sau, dõi mắt theo con gái. Và có lẽ, với Sakina, không có nỗi đau nào lớn hơn việc nhìn đứa con mình yêu thương bước ra khỏi cánh cửa. Trong khi bản thân không thể làm gì ngoài việc cầu mong con được bình an.